by the train. Chúng ta sẽ đặt tay phải ở vị trí đô trung tâm và chúng ta sẽ chỉ chơi bằng tay phải thôi, không sử dụng đến tay trái. Như vậy tay trái các con có thể nghỉ ngơi. Và tay phải thì chúng ta sẽ sử dụng hai ngón tay, đó là nốt đô ngón 1, nốt rê ngón 2. Nhịp 44. 1 2 3 4. Đô 2 3 4.